xem trận màn Coco Bạch Thiền hạ phàm khiến fan phải dần dần trong đêm cuối năm 2017. Hạ phàm vào đêm cuối năm 2017 tại sân khấu ca nhạc mừng năm mới của Đài Đông Phương, Dương Mịch đã đem lại điều bất ngờ cho khán giả khi trổ tài đọc thơ. Xinh đẹp khi lơ lửng trên không trung, Dương Mịch còn không quên khoe đôi chân dài miên man của mình trong màn kết hợp cực kỳ đặc sắc cùng nam ca sĩ Trương Kiệt với ca khúc Tam Sinh Tam Thế, một trong những bản OST vạn người mê của năm 2017. Chỉ là đọc thơ, dạo bước trên sân khấu và ngồi viết thư pháp, thượng thần Bạch Thiền Dương Mịch vẫn khiến con dân tứ hải bát hoang phải dần dần vì phần trình diễn của mình.